Chào các bạn, mình là Tuyết Mai Đoàn. Hiện tại mình đang là giám đốc chi nhánh của công ty cổ phần dịch vụ S-Bay. Hiện tại thì bên mình đang có các chương trình tuyển đại lý bán vé máy bay cũng như là đại lý bán tour du lịch trong nước, quốc tế với phương châm là chuyên nghiệp, uy tín, tận tâm. Thì bên mình hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cộng tác viên cách truy cập vé máy bay bên mình cũng như là cách đặt chỗ cho khách hàng. Mời các bạn cùng bắt đầu nhé. Quay màn hình vào đây. Đây là Facebook của mình nhé. Các bạn có thể truy cập vào Facebook là Tuyết Mai Đoàn và nhắn tin cho mình. Đầu tiên các bạn vào trang web vé máy bay 89.com là trang web của mình. 89.com. Khi có khách hàng thì các bạn hỏi khách hàng xem là khách hàng muốn đi đâu, hành trình nào. Đây, ví dụ khách đi một chiều hay khứ hồi. Đây, một chiều thì các bạn sẽ chọn ấn vào một chiều, khứ hồi là khứ hồi, điểm đi, điểm đến, ngày đi, ngày về, số lượng người lớn, số lượng trẻ em từ 2 đến 12 tuổi, số lượng em bé từ 0 đến 2 tuổi tính đến thời điểm bay. Và mình đang chọn hành trình là từ Hà Nội đến Đà Nẵng trong tháng 5. Đấy. Tháng 5, mùng 1 tháng 5 này. Đi vào mùng 4 tháng 5 về. Một người lớn đi, một trẻ em, một em bé. Thì mình sẽ chọn cho các bạn nhìn một người lớn trước nhé. Thì tí nữa ra cái phần cốt vé. Đây các bạn nhìn đây. Ở đây cái trang web của mình đã tổng hợp được cả 4 hãng vé máy bay: Vietjet, Jetstar, Bamboo và Vietnam Airlines. Trong mục màn hình chính thì có hiển thị tất cả các hãng và từ trên xuống dưới được sắp xếp là giá vé máy bay rẻ nhất đến cao nhất. Đây các bạn nhìn này. Được sắp xếp đó. Và đây là cái thời gian, các bạn nhìn thấy không? Có cái giờ rẻ nhất là 927.000. Mình chọn, bấm vào mục chọn. Đấy. Thời gian về. Đây. Thời gian về có từ Đà Nẵng về 7 giờ 40 đến 8 giờ 35. Sự chênh lệch không đáng kể của Vietjet và Bamboo. Của Vietjet chỉ là 927.000 nhưng của Bamboo chỉ có 978.000. Đấy. Thì bạn có thể tư vấn khách là đi thời gian này giá tiền này và đi thời gian này giá tiền là như thế này. Thì để xem khách chọn cái nào. Ở đây mình chọn hết là Vietjet để cho đồng bộ nhá. Sau khi mà khách chọn xong, bạn hãy chụp lại màn hình đây. Chụp lại màn hình, ấn tổ hợp phím là Ctrl Alt S và chụp lại màn hình như thế này cho khách. Đây, ví dụ như là: chị ơi, có đồng ý đi hành trình này không? Này không. Đấy. Xong bạn nhắn tin. Nếu mà khách sẽ nhắn tin là ok thì bạn tiếp tục vào mục hành trình đấy ok rồi thì bạn nhìn này, đây là cái phần giá tiền của khách này. Giá tiền của khách là 1.854.000. Thì khách sẽ hỏi là giá tiền này là bao nhiêu tiền, đúng không? Hành trình này của chị là 1.850.000. Đó. Khách hàng cũng sẽ ok, đúng không?
Xong mình sẽ chọn vào mục danh sách hành khách. Đây, bạn sẽ ghi tên. Đây, cái mục này là bắt buộc này, đánh dấu sao đỏ là bắt buộc nhá. Thì ghi tên không có dấu. Nếu có hành lý thì bạn chọn mục hành lý ở đây. Ở đây mình không có hành lý nên mình không chọn. Và phần thông tin liên hệ thì bạn có thể để là tên và số điện thoại của bạn. Mình là Đoàn Tuyết Mai. Số điện thoại của mình 0985 625 337. Website là vé bay 89.com và email của mình cũng là đồng bộ luôn, là vé máy bay 89.com a@gmail.com. Sau đó mình sẽ ấn vào mục đặt chỗ. Đây, xong hết các thông tin bắt buộc rồi. Đấy, những cái thông tin đánh dấu sao đỏ này là những thông tin bắt buộc bạn phải điền nhá. Thì ấn vào mục đặt chỗ và đợi. Trong quá trình đợi thì mình sẽ nói cho các bạn về việc khi mà bạn đặt chỗ này thì tất cả các hãng như Vietjet, Jetstar thì chỉ được giữ chỗ trong vòng 12 tiếng đến thời điểm mà bạn phải thanh toán. Còn nếu mà vé gấp và vé khuyến mại trước 24 tiếng so với giờ bay là những vé bạn phải thanh toán luôn. Nhưng cái đấy thì bạn phải bảo khách phải thanh toán tiền trước cho bạn, sau đó thì bạn báo với mình để mình xuất vé luôn cho khách. Hoặc những bạn nào mà làm đại lý thì các bạn sẽ chủ động để xuất vé luôn cho khách. Đây, mình đã đặt vé thành công rồi. Bạn nhìn thấy không? Quý khách vui lòng thanh toán trước, thời gian sau đặt chỗ sẽ tự động hủy nếu quý khách không thực hiện thanh toán trước 11 giờ 3 giờ 16 ngày 11, tức là 3 giờ sáng ngày mai. Đấy, cái hành trình của mình đã ok rồi. Đây chính là cốt vé của Vietjet. Cốt vé của Vietjet. Mình không mua hành lý nên ở đây điền là 00. Và hành trình đi của mình đây VJ511 Hà Nội Đà Nẵng mùng 1 tháng 5 lúc 5 giờ 45 và VJ518 từ Đà Nẵng về Hà Nội ngày mùng 4 tháng 5 7 giờ 40. Hành lý xách tay là 7 kg. Đó. Vậy là quá trình đặt chỗ của mình đã xong. Với những bạn cộng tác viên làm bên mình ý, thì có thể liên hệ với mình theo số điện thoại để mình có thể hướng dẫn cho các bạn nhé. Đây, số điện thoại của bên mình đây. Không 0985 625 337. Bên mình có các dịch vụ về visa, tour, vé, khách sạn, resort, giá rất tốt cho tất cả các bạn nhé.